Dạ Kiều Thơ xin chào quý cô chú anh chị các bạn đã quay trở lại với kênh Kiều Thơ Vlog. Hiện tại là 5 giờ sáng cả nhà và ngày hôm nay thì Thơ đã dậy lúc 3 giờ. Bây giờ Thơ đã chuẩn bị xong và đi xuống dưới đây rồi. Và tập trước Thơ cũng có giới thiệu với cả nhà đây là chiếc xe của Thơ và Thơ cũng có hứa hẹn là tập ngày hôm nay Thơ sẽ dùng chiếc xe này để mình thực hiện một cái chuyến đi. Và chuyến đi đầu tiên Thơ chọn ngày hôm nay Thơ định là Thơ sẽ đi từ Sài Gòn cho tới Đà Lạt. Và trong cái chặng đường này thì không biết là chiếc xe Vespa này có chạy được cao tốc hay không, có chạy được đường đèo hay không. Và trên cái quãng đường mà từ Sài Gòn đi Đà Lạt á, thì mình phải sạc bao nhiêu lần mới đủ pin để chạy lên tới đó. Thì mời cả nhà đồng hành cùng với Thơ nha. Do cái xe này nó nhỏ cả nhà, cho nên là lần trước Thơ có nói là nếu như mà mình muốn chở người á thì mình không chở được đồ, mà nếu mà mình chở đồ thì mình sẽ không chở được người, cho nên là Thơ phải gập hai cái ghế phía sau xuống. Đó, thì nó sẽ tạo thành một cái cớp. Ủa sao Thơ nhớ Thơ đâu có mang gì đâu ta, mà sao giờ tự nhiên nhìn nó nhiều quá vậy? Lấy xương xương thôi mà. Rồi, chắc lên. Cái cần câu á, lúc nào cũng có trong xe á, nhưng mà Thôi nghĩ là thôi mình khỏi cần lấy ra, để chuyến này mình đem theo cần câu luôn xem. Biết đâu hả, kiếm được địa điểm nào đó mình ngồi mình cắm câu thư giãn cũng được cả nhà. Bị bệnh nghề nghiệp. Đi đường xa thì mình không thể thiếu Việt Map được. Tại vì trên đường có nhiều rủi ro lắm, nguy hiểm. Mình không canh Việt Map là sợ phạt nguội cả nhà ơi. Bây giờ Thơ sẽ reset cái hành trình này lại cho nó về không. Xong là nguyên cái chuyến Đà Lạt này khi mà về tới nhà rồi á, thì mình sẽ biết là mình chạy tổng cộng là bao nhiêu km hết cả nhà. Hiện tại thì pin của Thơ đang là 98%. Và dự kiến thì sẽ chạy được 206 km. Nhưng mà thật ra thì nếu như mà mình chạy cao tốc hoặc là mình leo đèo á, thì con số này nó sẽ thay đổi nha cả nhà, chứ không phải là chạy đúng được bao nhiêu đây đâu. Cho nên mình phải biết cân nhắc một chút. Sẵn sàng, và bây giờ thì mình lên đường thôi. Mời cả nhà đi cùng với Thơ nha. Nếu như mà một người á mà lái xuyên suốt đi lên tới Đà Lạt thì chắc là hơi đuối cô chú anh chị. Bởi vậy mình đi mình có hai tài xế cũng đỡ. Giờ ghé trạm dừng chân nghỉ ngơi ăn sáng nha. Hiện tại là mình đã chạy được 60 cây rồi từ nhà Thơ tới đây. Và pin vẫn còn 72%. Thơ không biết là mình nên sạc xe trước khi lên đèo Bảo Lộc hay là lên đèo Bảo Lộc rồi sạc sau nữa, để coi tình hình đó. Bây giờ mình sẽ chạy tới đó đi, rồi gần tới đèo Bảo Lộc á, thôi coi tình trạng pin còn bao nhiêu %, rồi mình sẽ tính tiếp ha. Có bánh mì chả cá không em?
Cho 2 bánh mì chả cá. $35.000 một ổ. Nướng lại giòn, nóng hổi luôn. Mời cái nhà ăn sáng nha. Đây để coi ở trong chả cá nhảy. Tôi thấy cái chả cá nhảy này khá là giống chả cá Nha Trang. Mời cái nhà. Quá ngon. Tới đây rồi mà Thơ vẫn thắc mắc cái này nó lạ lắm cả nhà. Ngày hôm kia là Thơ lên Booking đó, Thơ coi phòng để đặt thì Thơ chọn Đà Lạt, nó ra cái resort này đầu tiên. Resort nha, rất là rộng đẹp mà phòng cũng rất là đẹp luôn, rộng luôn. Mà sao nó đang giảm giá hay gì á, 4 đêm mà có 1.494.000 à, thành ra nó chỉ có 375.000 đêm. Thơ chưa bao giờ đi Đà Lạt mà có phòng giá rẻ như vậy cho nên Thơ không biết có thiệt không nữa. Giờ Thơ ngồi đây mà Thơ cũng tâm lý. Nói chung thì phòng Thơ cũng đã đặt rồi, nhưng mà Thơ cứ ngồi suy nghĩ là không biết là sao mà nó rẻ mà nó đẹp như vậy, nó có thật không trời hay là nó lừa đảo nữa. Nói chung là sẽ có cỡ 3 trường hợp đi. Thứ nhất là phòng đẹp giá rẻ thì coi như là mình hên. Còn thứ hai là phòng giá rẻ nhưng mà nó xấu, nó không có đẹp như hình thì coi như là cũng xui. Mà cái trường hợp mà xấu nhất đó là không có cái chỗ đó luôn. Nói chung là nó ảo luôn, nó không có là nó lừa đảo luôn, là coi như Thơ tới Đà Lạt không có chỗ ở luôn á, Thơ bị ở ngoài đường luôn á. Thì không biết là liệu rằng nó sẽ rơi vào cái trường hợp nào thì cả nhà nhớ theo dõi tới cuối video nha. Thơ tới Đà Lạt xong rồi Thơ sẽ quay trực tiếp cho cô chú anh chị các bạn cùng xem luôn. Rồi tới đây là mình thay ca, mình đổi tài xế. Thơ ngồi bên đây khỏe rồi, Thơ ngồi Thơ coi phim. Thơ coi tầm vài tập phim là sẽ tới chỗ sạc thôi. Thơ đã tới đèo Chuối rồi, gần chuẩn bị tới đèo Bảo Lộc rồi cô chú anh chị. Mà pin vẫn còn 36%, chạy được thêm 84 cây nữa. Thơ đã tới ngay cái trạm sạc rồi cả nhà, nhưng mà Thơ chỉ ghé đi vệ sinh thôi chứ Thơ không sạc, tại vì Thơ thấy xe vẫn còn 36% á. Kỳ này chơi liều luôn, mình phải tối ưu. Nếu mà mình sạc ở đây thì nó kiểu nó giữa giữa quá, và Thơ thấy là đường lên trên đèo á, cách đây tầm 25 cây số nữa sẽ có một cái trạm sạc ở trên đèo Bảo Lộc á. Mình chơi tối ưu luôn cho nó gây cấn. Nếu như mà chạy mà không lên được tới trên đó, kiểu như mà mình chạy chưa lên tới được trạm sạc mà pin của mình hết rồi thì cùng lắm mình sẽ quay đầu trở xuống thôi. Và mình đổ đèo thì nó cũng sẽ có phanh tái sinh á, thì mình sẽ quay trở lại chỗ này sạc. Mà Thơ nghĩ là không đâu, hiện tại thì còn tới 36% nữa lần mà mình chỉ chạy thêm 20 mấy cây nữa thôi, Thơ nghĩ là ok. Nếu mà lên đó sạc được á, thì chuyến này có thể là mình chỉ sạc đúng một lần thôi. Và cả nhà chờ xem. Thơ từ đây mà lên tới luôn chỗ Đà Lạt á nha, là Thơ sạc bao nhiêu lần ha. Lên đèo Bảo Lộc làm Thơ nhớ Hà Giang quá à. Đi Hà Giang xong rồi về cái bị mê á cả nhà. Nếu như mà sau này có dịp á thì Thơ cũng rất là muốn quay lại Hà Giang. Hà Giang quá đẹp hùng vĩ. Còn những cái đèo ở gần Sài Gòn á thì đa số là bụi cây rậm rạp như này nè, mình không có mở ra mang tầm mắt được, cái tầm mắt của mình đó, nó không có rộng ra được á cả nhà. Mình không có ngắm núi non hùng vĩ được. Những cái đèo ở Hà Giang thật sự là quá hùng vĩ luôn.
đợt Thơ đi Hà Giang á, là Thơ quay 6-7 tập luôn á cả nhà. Đó là một cái cuộc hành trình khám phá xuyên Hà Giang luôn. Đi từ thành phố Hà Giang lên tới cột cờ Lũng Cú là điểm cực Bắc của Việt Nam. Xong rồi hoành trở lại đi nguyên một cung luôn. Và Thơ đi qua bên Lào Cai, và Thơ đi qua bên biên giới, và Thơ đi qua bên Trung Quốc luôn. Cái cuộc hành trình đó có rất là nhiều kỷ niệm và rất là nhiều điều hay ho và thú vị. Những cái mà lần đầu mình mới được trải nghiệm, mình mới được tiếp xúc luôn. Cho nên là nếu như mà cả nhà chưa có xem á, thì có thể là tìm lại những cái clip đó để xem ở trên kênh của Thơ nha. Tìm thì cũng dễ lắm cả nhà. Cô chú anh chị chỉ cần bấm là Kiều Thơ Hà Giang là ra à. Quá trời xe lớn luôn. Quá trời xe luôn. Đây, Kiều Thơ Hà Giang nè. Đó, mình chỉ cần tìm Kiều Thơ Hà Giang thôi ra mấy tập luôn. Đó, đi du lịch mà vô bệnh viện luôn. Đi chợ phiên, Mèo Vạc nè, xong rồi nhập viện luôn, xong rồi qua Trung Quốc nè. Đó, đi Lào Cai nè. Rồi cột cờ Lũng Cú nè. Nhớ Hà Giang quá. Giờ thì đi Đà Lạt đỡ. Đã tới cái trạm sạc tiếp theo ở trên đèo Bảo Lộc rồi cô chú anh chị. Nhưng mà pin của Thơ thì vẫn còn 17%. Vẫn còn 17%. Cho nên là Thơ quyết định đi luôn. Đi luôn, mạo hiểm luôn. Thơ quyết định là sẽ đi luôn và không sạc luôn nha cả nhà. Tại vì Thơ mới coi bản đồ thì còn khoảng 13 cây số nữa là tới thị trấn Bảo Lộc. Thì nếu như mà mình chạy được lên tới đó thì mình vừa sạc mình có thể tận dụng thời gian để ăn trưa. Cho nên là thuận cả đôi đường luôn. Nhưng mà hiện tại á là cái đường á, cái dốc của nó cứ là dốc lên thôi chứ nó không có thả dốc á. Cho nên là pin nó tiêu hao hơi bị nhanh luôn. Thôi không biết là mình có tính toán chính xác không nữa, nhưng mà nếu như mà thuận lợi á thì mình vừa có thể sạc mà mình vừa có thể ăn trưa thì nó sẽ ok hơn. Thì y như hồi nãy vậy đó, cùng lắm nếu mà hết pin thì thả dốc trở xuống quay lại cái trạm này sạc thôi. Tại vì thả dốc thì nó sẽ có phanh tái sinh thì nó cũng sẽ tự sạc ngược lại cho chiếc xe của mình mà. Hy vọng là sẽ lên được thẳng tới thị trấn Bảo Lộc nha. Và nếu như mà lên được thì Thơ thấy là cũng hơi wow đó, là mình đi từ thành phố Hồ Chí Minh, là mình đi từ Sài Gòn mà mình đâm một phát thẳng tới thị trấn Bảo Lộc luôn. Thì cũng dữ luôn á cả nhà. Cái này là Thơ chơi mạo hiểm nha cả nhà. Cho nên là không có khuyến khích ai mà đang có Vespa tính chạy từ Sài Gòn lên Đà Lạt á mà làm theo nha. Tại vì mình có tới 3 sự lựa chọn lần. Ở dưới chân đèo Bảo Lộc có một trạm mình có thể sạc ngay đó. Rồi lên trên đèo Bảo Lộc có một trạm mình cũng có thể sạc ngay đó. Và lên trên tới thị trấn thì có nhiều trạm. Đối với cá nhân Thơ thì Thơ thích mạo hiểm, cho nên bây giờ Thơ quyết định là đi thẳng lên thị trấn luôn. Còn nếu như mà ai có Vespa mà đi từ Sài Gòn lên Đà Lạt á thì có thể chọn phương án an toàn là 2 cái trạm vừa rồi nha. Đây còn 11 cây số nữa mới tới cái trạm sạc tiếp theo. Và pin của mình bây giờ chỉ còn có 16% thôi. Thơ nghĩ là ổn. Nếu như mà ước tính thì có thể chạy được tới 36 cây lần. Trời ơi hên quá, tính ra cái đoạn này là cũng tới khu dân cư rồi á, cho nên là hết leo dốc rồi. Bây giờ thì mình chạy đường trường, cho nên là pin nó tuột rất là chậm. Hiện tại thì vẫn còn 16% pin. Và mình chỉ còn có khoảng hơn 7 cây nữa là tới rồi. Đó, pin giờ là tuột rất là chậm luôn. Tới ơi, mừng quá. Tới rồi. Đã tới nơi rồi. Và hơi bất ngờ luôn cả nhà ơi, vẫn còn 12%. Đây, 12%. Vậy tính ra hồi nãy là chạy 13 km mà còn 17% thì mình tuột 5%. Thì 13 cây hồi nãy là mình tốn 5% thôi cả nhà. Rồi tới đây 12%, hợp lý. Cái này Thơ thấy không phải là trải nghiệm du lịch bình thường đúng không? Trải nghiệm du lịch thử thách gây cấn quá. Nói chứ
cái này Thơ thử thôi à, cho nên là cô chú anh chị nhớ là nếu như mà mình đi á, mình sạc ở dưới đi cho nó an toàn nha. Nếu như mà lần sau Thơ đi thì Thơ nghĩ là chắc Thơ cũng sạc ở ngoài đèo Bảo Lộc đi cho nó đảm bảo. Tại vì bây giờ vô mà Thơ ghim sạc một cái là Thơ lên ăn trưa luôn. Hiện tại là 11:40, hợp lý tới giờ ăn trưa luôn rồi cả nhà. Rồi ok, đi ăn thôi. Nay VF3 trải nghiệm leo đèo quá nhiều luôn cả nhà. Bây giờ là tới đèo Bren rồi và gần tới Đà Lạt rồi. Đường quanh co nhưng mà chạy thì Thơ thấy là cũng bình thường. Với lại là nhiều người nghĩ là chiếc xe nhỏ xíu này leo đèo chắc không nổi đâu. Nhưng mà thật ra thì xe điện cái ga của nó rất là mạnh luôn á cô chú anh chị. Cho nên là tất nhiên là nó sẽ leo đèo một cách dễ dàng thôi. Quan trọng là mình đi mấy cái khúc cua chạy chậm tí cho nó an toàn chứ đừng chạy nhanh. Đẹp quá. Thơ đã gần tới khách sạn rồi. Mà giờ hồi hộp quá không biết có bị lừa đảo hay không đây. Điểm đến của bạn nằm ở bên trái. Wow, dễ thương. Nhìn mấy căn phòng nó xinh xinh á. Wow, đẹp thiệt cả nhà ơi. Ôi, rất là rộng luôn. Có bàn trang điểm, có tủ quần áo. Rồi bên đây là nhà vệ sinh. Trời ơi, nhà vệ sinh cũng rộng nữa. Trời ơi, ý là nó cũng thuộc dạng là không có quá là khủng khiếp á, nhưng mà đối với cái giá mà 375.000 thì Thơ thấy hơi bất ngờ. Chứ cái phòng này bình thường Thơ nghĩ là cũng phải từ 800 trở lên. Từ 800 trở lên. Nhưng mà cái này là chắc Thơ hơn thiệt rồi. Đây có cái view nè. Ui, đẹp. View núi nha. Ngắm qua được cái căn bên đó là căn lễ tân. Ở dưới có lễ tân.
Công nhận hồi nãy đi lên đúng cao luôn. Cái tầng này hình như là tầng 4 nè, mà mình phải đi bộ. Bị một cái khuyết điểm là không có thang máy nha. Tại vì nhà ở đây á, giống như kiểu là người ta chia ra từng căn á, giống như là ở đây nó không có thông nhau, thì thành ra là người ta đâu có xây từng cái thang máy được, cho nên mình đi bộ. Hay đi bộ lên cao quá, lên tầng cao nhất tưởng đâu ở căn gác mái thiệt. Ai về đâu. Trời ơi đẹp. Kệ nó, đi bộ có mệt thiệt, nhưng mà mình ở trên cao á, thì mình nhìn được cái view nó sẽ đẹp hơn. Đó. Ngồi ghế chiêu chiêu. Và trông có vẻ là chỗ này rất là mới, giống như kiểu là mới xây vậy đó. Nhằm khi người ta làm vậy để làm cái giá này để thu hút nhiều người biết tới. Rồi bây giờ thì thôi đi xuống dưới xe để mình tổng kết xe cả nhà, để mình coi ngay cái nhà của Thơ để tới chỗ này là bao nhiêu km và mình tốn bao nhiêu % pin. Ok, đi thôi. Sẵn đi tham quan cái khuôn viên ở dưới luôn. Rồi, để coi. Đây, tổng cái hành trình của Thơ đi từ sáng tới giờ là 311,1 km. Đó, và hiện tại Thơ còn tới 47% pin lận. Thì tính như là cái lần đầu á, lúc mà Thơ đi khi mà còn ở nhà Thơ quay á là mình có 98% pin, và khi mà mình sạc á thì lúc đó còn 12% pin, thì tổng cộng là mình tốn 86% pin. Và khi mà Thơ sạc lên 100% á, là lúc hồi trưa á, Thơ sạc 100% Thơ chạy tiếp, thì bây giờ còn 47%, thì nó tốn thêm là 53% nữa. Thì 86 cộng 53 là 139% pin. Tốn 139% pin cho 311 km. Và Thơ chỉ sạc đúng một lần duy nhất, và bây giờ Thơ còn dư tới 47%. Chà, cũng được chứ bộ, đâu có tới nỗi là quá cực. Nhằm khi á, trước đó thì Thơ cũng ngại đi Đà Lạt, tới giờ Thơ mới đi. Thơ mua xe 6 tháng rồi tới giờ Thơ mới bắt đầu đi, là tại vì Thơ nghĩ là nhằm khi mình đi dọc đường á, mình phải dừng sạc mấy lần á, thì nó cũng mệt với lại cũng hơi nhát. Bây giờ đi rồi mới thấy là mình sạc đúng một lần là ok rồi. Và cái lúc mà Thơ đi á, là 5 giờ mấy sáng, bây giờ là 5 giờ chiều. Mà nãy giờ mình lên mình nhận phòng lu bu xuống giờ mới 5 giờ chiều, chứ mình tới chắc cỡ 4 mấy. Nãy Thơ cũng quên coi giờ nữa. Thì tính ra là mình đi tầm 11 tiếng. Trong đó là ghé trạm dừng chân cũng hơi lâu đó. Và ghé sạc nè thì ăn 1 tiếng rồi ngủ 1 tiếng. Thì trong đó có khoảng gần 3 tiếng là nghỉ ngơi, còn lại là chạy. Nhưng mà chạy rất là chậm luôn á cả nhà, chạy rất là chậm luôn chứ không dám chạy nhanh, cho nên là Thôi đi cái chặng này gần 11 tiếng. Nhưng mà kiểu là mình đi nó thư thả, nó thông dong, nó từ từ á, cho nên là mình không có mệt. Mình tới đây mình vẫn còn nguyên năng lượng luôn, bình thường. Trời bây giờ mát mẻ, không có nắng, mình đi qua mấy khu này tham quan. Ngay đây có cái trụ mà có vẻ không sạc được xe mình rồi. Trụ đó là trụ sạc. Đi qua hướng bên này trước đi, gọi thơm quá vậy. Bông gì thơm dữ trời. Hoa gì thơm dữ ta. Vừa mới bước lên là nghe cái mùi hoa thơm á. À chắc là cây này. Wow, ở trên đây đẹp quá. Chắc là cây này thơm nè. Đúng rồi, thơm quá. Trời ơi, thơm cái mùi nổi da gà luôn á. Thơm quá. Cây này hoa gì vậy? Hình như ở nhà mẹ Thơ có trồng nhưng mà Thơ không biết tên. Ở nhà Thơ ít có quan tâm tên của các loài hoa lắm. Có mẹ Thơ rất thích. Thơm quá, nguyên chỗ này rất là thơm. Trời ơi, cảnh Tú Cầu. Đây là cái khuôn viên riêng của resort. Và hồi nãy Thơ có hỏi mấy anh ở dưới. Mấy anh nói là không phải quán cà phê mà chỉ phục vụ cho khách ở resort thôi. Ôi ôi, thời tiết tuyệt vời quá, mát mẻ quá. Thơm quá, hỏi ở đây cây nữa nè. Thơm cái mùi dễ chịu ghê luôn á, thư giãn. Wow, đã quá. Khu bên đây thì có bàn ghế mình sinh hoạt gia đình nữa, cũng hợp lý, giống như homestay ha. Ở ngoài thì có máy giặt nữa. Chị nói là nếu mà mình muốn giặt đồ thì mình ra máy giặt mình giặt thoải mái, xong rồi mình phơi lên thì cũng có không gian ở ngoài trời cho mình phơi đồ luôn, như nhà mình ở vậy đó. Hướng đi ra ngoài để ngắm cây ngắm cỏ nè, có hồ cá nữa. Không gian này để ngồi trò chuyện nè,
Đi với gia đình thì rất là thích hợp. Tivi, loa kẹo kéo. Cái phong cách này giống phương Tây quá ha. Hợp lý. Trời ơi cả nhà ơi, Thơ nhờ chị chủ nhà chuẩn bị cho Thơ phần lẩu gà lá é. Mà nè, ôi ơi, có 2 người ăn mà siêu to khổng lồ luôn, cỡ này ăn gì hết trời. Lên Đà Lạt là mình phải có lẩu gà lá é thì nó mới có hương vị. Đây là lá é nè. Thơ đi Đà Lạt Thơ mới biết lá này. Lá này thì nó nhìn cái ngoại hình nó hơi hơi giống cái lá Huế, nhưng mà cái mùi nó khác, ngon lắm. Cái phần này Thơ nghĩ chắc phải 3 người ăn. Bún, trời ơi, sợ thiệt. Đây, để lấy cái giá lên coi có nhiều gà không. Phần này là 380.000 nha cô chú anh chị. Không mà 380 thì vậy thì cũng đúng đi, nhưng mà nhiều đối với 2 người ăn á. Nhiều đối với 2 người ăn á. Hợp lý ha. Ở đây là tầng trệt thì phòng của Thơ là ở tầng 3 đó, là cũng căn này luôn. Mình xuống dưới đây mình ăn luôn, ấm cúng. Hiện tại giờ ở ngoài kia thì cũng lạnh lắm, mình ngồi trong đây là hợp lý. Ở đây kiểu như là một cái căn nhà chung á cả nhà. Thì mình ngồi ở đây là không gian mình sinh hoạt, ai mà thích sử dụng thì vẫn sử dụng được. Ở bên trong là có bếp nè. Bên trong có bếp rồi muốn nấu cũng được, có tủ lạnh. Rồi bên ngoài thì có sân để đậu xe, thoáng. Nhiều lần Thơ đi Đà Lạt Thơ book khách sạn thì ở chỗ khách sạn không có chỗ đậu xe, phải đậu ngoài đường. Mà cái đường là đường dốc vậy nè. Đường dốc vậy nè. Và đậu thì ngày chẳng ngày lẻ. Nói chung là cũng hơi cực về vấn đề đậu xe. Nhưng mà ở khu này thì đậu xe thoải mái là cái tiện. Đây là muối nha. Ớt này là mới thơm nè. Thơm lắm. Chén nước chấm quá đã. Xuất sắc. Mà là sôi đùng đùng. Đây lá é, mình sẽ cho lá é vô. Quá ngon. Không biết cái vị ở đây như thế nào ha. Ở Đà Lạt thì người ta hay ăn lẩu gà lá é tao ngộ. Nhưng mà bữa nay thì Thơ lười ra ngoài quá. Nhưng mà cơ bản là Thơ thấy lẩu gà lá é ở những chỗ khác nó vẫn ngon luôn á cả nhà. Khác, hơi khác cái hương vị chung. Nói chung là Thơ thấy lẩu gà lá é ở nhiều nơi tuy là thương hiệu khác nhau nhưng mà có một cái hương vị chung. Nhưng mà cái này cái hậu nó kiểu nó thiên về mặn. Nếu mà Thơ nghĩ là mình thêm nước á thì cái nước nó sẽ thanh ra là nó đẹp á. Chắc là thêm nước đi. Cái này chắc là nó sắc lại rồi, cho nên nó hơi mặn rồi. Còn những cái vị còn lại thì ok, chỉ có điều là hơi mặn thôi. Nữa đi, hết chai luôn. Cái vị này hơi lạ. Nói chung là nó cũng không phải là dở, nhưng mà cũng biết nói sao nữa. Được hơn rồi đó. Cắp lá é vô. Lá é này nó xẹp nhanh lắm, hút nguyên nắm nữa, còn có một xíu. Trứng non, thịt. Wow. Rất ngọt.
Mời cả nhà ăn tối nha. Trời ơi, nó bình yên tới nỗi mà Thơ nói chuyện mà giống như kiểu Thơ không dám nói lớn luôn á. Cái nhà này nó vang á, quá bình yên. Tưởng tượng nếu mà mình đi chung á, mình thuê nguyên căn luôn chắc vui lắm. Nếu mà mình đi đông. Lá é ngon. Lá é mãi ngon. Từ ngày biết có lá é là thích lá é luôn. Ăn đã, dai dai ngọt ngọt. Ngon, ngon. Cho thêm miếng nước lọc cái nó vừa. Chấm nè. Wow. Đi Hà Giang á thì mình ăn lẩu gà đen chấm với lại chẩm chéo. Còn đi Đà Lạt thì mình sẽ ăn lẩu gà lá é. Mỗi một nơi sẽ có một cái hương vị riêng. Chấm với lại muối tiêu ớt xanh. Mời cả nhà nha. Chín rồi. Cái này hồi nãy Thôi thấy nó chưa có chín lắm nhưng mà Thôi để quên nó chín luôn rồi. Đã. Ớt xanh này á, nó không có quá cay mà thơm lắm. Thơ không biết ăn cay nhưng mà ớt này Thơ ăn được nè. Thơm. Gà này chắc ở quê Thơ gọi là gà ta, không phải là gà công nghiệp. Mà Thơ thấy bình thường là lẩu gà lá é là gần như là không có chỗ nào làm gà công nghiệp luôn cả nhà. Người ta làm gà này nè, nó không có bị bở. Ngọt ghê luôn. Xuất sắc. Nóng quá. Lẩu gà lá é thì sẽ có gà, lá é, măng và nấm. Nó thơm cái mùi măng với thơm cái mùi lá é cả nhà. Đây, măng với nấm. Wow. Không biết bình thường á cô chú anh chị các bạn đi Đà Lạt á là cả nhà sẽ đi đâu ha? Thơ thì cũng không biết nhiều, Thơ thích những cái nơi mà mình đã từng đi rồi mà mình cảm thấy ấn tượng á. Và khi mà quay trở lại Đà Lạt thì Thơ lại quay trở lại những cái nơi đó. Thì tập sau Thơ sẽ quay cho cả nhà xem những cái nơi mà Thơ sẽ đi và Thơ thường hay đi ở Đà Lạt nha. Và Thơ cũng muốn khám phá thêm những cái chỗ hấp dẫn hay là hay ho nữa. Thì cả nhà thích những cái nơi nào ở Đà Lạt á thì bình luận ở phía dưới cho Thơ biết nha. Cho Thơ đi á. Cái này đi là tới 4 ngày lận mà. Cho nên là mình đi được nhiều lắm. Thơ đem cây cần câu theo nữa. Không biết Đà Lạt có chỗ nào câu cá không? Mình ở nơi xa tới cho nên là mình đâu có biết là chỗ nào cho câu, chỗ nào không cho câu đâu. Câu cá thiên nhiên thì nó vui hơn. Còn mà muốn chắc chắn thì chắc phải đi câu dịch vụ. Nhưng mà Thơ có một cái cần câu duy nhất à. Kiểu như là mình sẽ vừa ngắm cảnh, vừa câu cá mà thiên nhiên á. Chắc hồ Tuyền Lâm có hả? Ủa mà Thơ không hiểu làm sao đi xe điện bị chửi dữ ta. Lần trước Thơ đăng cái clip mà Thơ nói là Thơ mua xe Vespa. Đọc bình luận trời ơi luôn á, buồn. Mà Thơ cũng có làm gì ai đâu, Thơ cũng không có làm gì ai luôn á. Mà sao Thơ lại bị chửi dữ ta. Thơ nghĩ là chắc là mỗi người sẽ có mỗi cái quan điểm khác nhau. Người thì thích cái này, người thích cái kia. Nhưng mà
Thơ thấy là Thơ chỉ đi một chiếc xe VF3 thôi mà. Cái chiếc xe của Thơ thì nó cũng nhỏ bé thôi. Và cái giá trị của nó cũng thấp, cái tầm giá tầm 300 triệu đổ lại à. Cho nên là Thơ cũng suy nghĩ là 300 triệu đổ lại mình mua được một chiếc xe mới, không phải là xe cũ. Ví dụ như mình mua chiếc xe khác, xe xăng đi, thì mình phải mua xe cũ, chứ không có xe mới mà giá đó. Rồi xong rồi mình lại không có kinh nghiệm để đi coi xe cũ thì Thơ sợ là nó lại vô cái vết xe đổ của chiếc ghe đó. Hồi trước Thơ cũng mua chiếc ghe cũ đó, rồi về rồi nó cũng sửa tới sửa lui rồi tùm lum, Thơ cũng sợ lắm. Cho nên là Thơ thấy khi mà 300 triệu mình mua được một chiếc xe mới thì nó cũng ok mà. Và khi mà Thơ trải nghiệm chiếc xe thì Thơ thấy nó cũng đâu có tới nỗi mà mọi người phải ghét nó và ghét luôn cái người lái nó. Thơ cũng chạnh lòng một chút á cả nhà. Kiểu cảm giác như mình có làm gì ai đâu mà tự nhiên bị chửi quá trời luôn, xong rồi bị xúc phạm rồi bị trù ẻo nữa. Trời ơi, Thơ cũng không hiểu. Tự nhiên cái thấy mình chạy chiếc xe đó xong cái ghét mình luôn, rồi trù mình nữa. Thật sự nếu như mà anh chị trù Thơ như vậy thì anh chị có thấy vui không, vui vẻ trong lòng không? Nếu như mà Thơ bị y chang như là cái lời của anh chị trù Thơ, chạy xe điện là một ngày nào đó nổ như bơm hay là một ngày nào đó mà chết cháy á thì anh chị có vui trong lòng không? Nếu như mà một ngày nào đó mà Thơ chết cháy thiệt á, anh chị thấy vậy anh chị có hả hê không? Mình thật ra mình con người với nhau mình nên yêu thương nhau chứ sao mình lại thù ghét nhau như vậy, trong khi là mình chưa từng gặp nhau, mình cũng chưa từng làm gì nhau luôn. Và khi mà Thơ sống cái cuộc sống riêng của Thơ thôi, không có vừa mắt anh chị thì anh chị lại buông những cái lời cay đắng vậy á, thì thấy nếu như mà những cái đó nó không xảy ra đi thì nó cũng xảy ra một điều, đó chính là đã làm cho người khác tổn thương rồi đó. Rồi có nhiều người nghĩ là Thơ quảng cáo cho xe điện, thì thật ra là Thơ cũng nói ở đây luôn. Trời trời, Thơ có là gì đâu. Thơ rất là nhỏ bé luôn, Thơ cũng chẳng là cái gì, chẳng là ai luôn. Nếu như mà một cái hãng lớn như vậy, người ta đã có một cái quy mô khủng khiếp như vậy thì người ta thừa sức để người ta thuê những cái người ngôi sao hay là những người có tiếng nói hơn, chứ Thơ chỉ là một cái người dùng bình thường thôi. Thôi mình cứ sống vui vẻ tích cực nha cả nhà. Nếu như mà mình cảm thấy khó chịu, áp lực quá thì mình đi chữa lành đi, mình đi du lịch đi, mình tìm cái gì đó giải trí, hoặc là ăn một cái món gì đó thiệt là ngon cho cuộc đời mình nó vui vẻ lên cả nhà. Khi mà mình suy nghĩ tích cực rồi á thì mình thấy những cái điều xung quanh của mình nó cũng đẹp, và mình sẽ chia sẻ những cái năng lượng tích cực đó cho nhau. Nó sẽ ý nghĩa hơn là mình chia sẻ năng lượng tiêu cực ha. Rồi ăn nha. Gà này nó chắc. Và bây giờ thì đã hết một ngày, từ sáng sớm 3 giờ sáng đã dậy và bây giờ cũng đã tối rồi. Chắc là Thơ xin phép được dừng video này tại đây. Và cảm ơn cả nhà rất là nhiều vì đã xem hết clip này. Chúc cho cô chú anh chị thật là nhiều sức khỏe. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.